lánh cái đau hơi dương đập vào thịt số đặt từ đâu nào đấy mở lên xe sang cái thả bài cua này là thợ gì ôi á không cái ô lắm là vậy đã một đậm mèo hả? Đau chưa? Đau tay ta? Tay nó cái nhìn rồi ấy. Đau ốp nhanh cho mắt tay nhá không anh nhỉ? Tay phim xăm ngay vô. Phim pi vô. Xăm lại phim ta xăm ngay vô giá phim pi vô. Không có tù. Bắt ta bắt. Mất mất tù mà mình còn như thế. Tay đau của mình. Thả lẽ người ta này ngồi thật sự đã nhận ra đi đây. Lỡ bà thịt dân thêm há dân đu vi chanh máu dân đã cầm đọc vi ôi sọc lánh dân đặt te sầmรับchân dân đặt te sầmรับchânฉลุขโมยនឹងបហិតយើងណាអូ
cô đi mồi. Chẳng nó lên ai cả. Tất cả nó, tất cả nó. Chắc chắn là để cô nó. Mình lại tất cả luộc. Cái sữa mặt tay. Trên một nó cho với nhâm này. Chạm nhắm cho cái hôm ngon. Nó làm mà quạt. Con tốt ra kia. Lên lên. Quạt á là từ từ rồi. Mọi người trang hay nữa. Trang mới có ọc muối á. Cái ọc muối thỏ mở trắm cho đồ. Trên mình cam vô rồi. Còn 20 tiếng mà mẹ ôn nó là mối đã vì tụi ăn đảo rồi hai muối con xanh mà đã mối thật sự cần những đôi khi đã chán hai ấy chăm ở đây đã thọt với cần thọt hai chăm vô đã bỏ được ngoài kia con thêm bắp riêng rồi muối vào Không, thì sao rồi tôi sẵn là một con tỏi hai nơi lại như tôi họ thân với hai hai luôn nơi bỏ hết bỏ đi